Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu một cái ban bệnh khá là thú vị. Đó là chiếc xe F50, F550 cứu hộ về xưởng. Mình nhận được thông tin từ tư vấn dịch vụ của khách hàng là động cơ nổ rung giật này, yếu ỉ, đi số còn rất là khó và kém nữa. Còn nhiều khi bảo là đi vào số mà ga nó rung giật rất mạnh mà nó ỉ không đi được nữa cơ, là phải cứu hộ về xưởng. Đây là cái file mình quick test được từ máy Senchi nhé. Này, báo bỏ máy rất nhiều liên quan tới cam xả này, cam nạp này, banh 2 nhé, cam xả và cam nạp của banh 2 nhé. Bạn banh 1 và banh 2 là như thế nào? Tức là đứng cùng chiều với xe ấy, thì banh 1 là ở bên tay phải, banh 2 là bên tay trái nhé. Liên quan đến lỗi này. Cam nạp, cam xả, solenoid của cam nạp và cam xả nữa. Tức là vị trí của cam nạp và cam xả này, và solenoid của cam nạp và cam xả này. Bỏ máy 2, 3, máy 5 này, sang bên đây nữa. Bỏ máy 8 nữa này. Rồi, chúng ta tổng kết lại là sẽ bỏ máy 2, 3, 5, 8 và liên quan đến hai con vị trí trục cam nạp và vị trí trục cam xả này. Solenoid điều khiển trục cam nạp và solenoid điều khiển trục cam xả nhé. Rồi, đầu tiên là cái vấn đề về bỏ máy. Theo như anh em phân tích thì động cơ bỏ máy có nhiều nguyên nhân. Đầu tiên là xăng với lửa. Xăng thì chúng ta có bơm này, bơm thì có bơm thấp áp, mẹc đối với mẹc động cơ xăng cũng có cả bơm cao áp các bạn nhé. Đời cũ là không có bơm cao áp rồi, đời gọi là từ năm 2 mình không nhớ, nhưng mà đời thật là cũ mới không có bơm cao áp, còn bây giờ hầu như là có bơm cao áp hết rồi. Do liên quan đến nhiên liệu. Còn về lửa như là bô bin, buji, mình tóm tắt được những cái chính như vậy thôi. Thứ nhất là mình phân tích thêm đối với vấn đề bỏ lửa ấy, thì đầu tiên anh em mình cái gì dễ thì làm trước và làm theo kinh nghiệm. Thì đầu tiên cái dễ nhất là mình đảo bô bin nhá. Mình viết ở đây, mình viết sẵn rồi, đảo bô bin này. Này, đổi bô bin từ 1 sang 2 này, 3 sang 4 này, 5 sang 6 này, 7 sang 8 này, và những cái kết quả mình đã ra đây. Rồi mình tóm tắt cái quy trình mình đã làm nhé. Đây, kết quả này: nhấn phanh, đạp phanh, nhấn vào công tắc start stop, động cơ không nổ luôn. Trước là động cơ vào đây vẫn nổ, nhưng mà sau khi đảo bô bin ấy, động cơ không nổ luôn, để vẫn quay nhé. Rồi chúng ta quay lại phân tích để cái mã lỗi này. Anh em thấy không, đôi khi làm theo kinh nghiệm ấy thì cũng giúp cho chúng ta tìm được ra nhanh cái kết quả. Đôi khi đang đi gọi là đi xa quá nha. Đảo bô bin là mục đích là chúng ta xác định xem là bô bin nào nó có vấn đề thì nó sẽ bỏ luôn, ví dụ như vậy. Thì cái bô bin nào bỏ máy thì nó sẽ hỏng thì nó sẽ bỏ liên tục, còn những cái máy khác ấy, thì có thể là nó bị ảnh hưởng. Rồi, chúng ta cùng quay lại phân tích nha. Chúng ta sẽ tìm xem các cái điểm chung của cái mã lỗi này nó sẽ như thế nào. Này, ngắn mạch tới mát, ngắn mạch tới mát, ngắn mạch tới dương, giá trị ở trên ngưỡng nhé. Đây cũng vậy. Rồi, chúng ta đi vào cùng phân tích theo cái sơ đồ, điểm xem có điểm gì chung. Đây số pin mình nhập vào đây. Hộp động cơ của xe mẹc N3/10 nhé.
này. Bô pin nó sẽ coi tìm trên đây luôn nhé. Đây 1 2 3 4 5 6 7 8 này, 8 máy rồi, 4 chân. Phân tích nha. Mình nói thêm các bạn nhé, mẹc nó còn có thêm cái ký hiệu nguồn mát là bắt đầu bằng V kép này, bắt đầu bằng V kép mà như thế này là chắc chắn sẽ là nguồn mát rồi này. Đây đấy, mình tìm các bạn này, V kép 11 này. Đợi tí mình tắt Unity đấy. Đây ground point mát này. Đây sẽ có 4 chân. Hai là mát nha. Một với 3 là cái gì? 1 với 3 bắt đầu từ Z7 trên 35 Z1 nhá. Z7 trên 35 Z1. Đây nguồn 87 là nguồn dương nhá. Chân 3 sẽ là chân dương nhá. Chân 1 là chân gì? 1 này. Z6 Z2 Z6 Z2. Nguồn 31 cũng là nguồn mát luôn nha. 1 sẽ là cũng là mát luôn. Chân 4 là hộp điều khiển, từ hộp nó sẽ điều khiển. Bạn thấy có điểm gì chung không? Đây này, dương này, chỗ này nguồn dương này, bô pin số 5 này, nguồn dương này, lần theo 2 dây này nữa, 2 dây này, dây này sẽ lần theo. Đây 2 nhá, 3. Bạn thấy có điểm chung chưa? Đúng không? 2 3 5 8 chung với nguồn dương nhé. Rồi, nguồn dương là đi từ đâu? Nguồn dương là đi từ đâu? Rồi chúng ta quay lại, các bạn nhớ nha, Z7 35 Z1, Z7 đến 35 Z1, nguồn dương nó sẽ đi từ đâu? Để sửa đồ hai trang sheet 1 sheet 2 này. Lúc nãy mình xem sheet 1, bây giờ xem sheet 2 nhá. Z7 35 Z1 lấy cấp nguồn từ cho đây nữa. Y49 là cái gì đây? Y49 trên 4 nha. Left intouch bánh 2 đúng chưa? Liên quan đến con solenoid của trục tam xá. Mình quay lại kia. Z7 trên chọn cái thứ hai đi, phông to lên. Rồi lần từ đây sang nhé. Cầu chì 104 nhé, cầu chì 104 này thuộc hộp K40 trên 8 nhé. Cầu chì 104 này, F104 thuộc K40 trên 8.
Đây 15A. Cái hộp K40/8 này là cái hộp phía bên trái của cái khoang động cơ ấy. Để mình chỉ cho các bạn. K40/8 này. Đây K40/8 này, mà cái này bên cạnh bình dầu phanh luôn nhá. Chúng ta cùng quay lại sơ đồ mạch điện này. Nó còn chia là điểm Z7/75Z1 này, sau mới tới đây này, sau mới tới Z7/35Z1 này, sau lại chia ngược lại đây nữa này, đây Z7/35Z2 này, cho con cảm biến này nữa này, cho con cảm biến này nữa này. Rồi chúng ta cùng quay lại sơ đồ của cái bobin nhé. Rồi mình nhầm chỗ nào rồi, đợi tí. Này chân giống nhau, mình rút cái bobin nhé. Cái bobin dễ nhất là mình rút con số 5 ở ngoài đầu xe ấy, tức là ở bánh 2 nhá. Đây nó đây chân số 3 này, lấy từ nguồn dương của cái này này. Lúc nãy mình chỉ các bạn con này, nó nguồn dương của Z7/35Z1 này bao nhiêu, chân số 3 này, và mình đo ra mát này. Mình tiến hành đo pin số 3 này và ra mát nhé. Này mình viết ở đây cho dễ hiểu này. Mình là đo điện áp của pin số 3 của bobin số 5 với mát này. Điện áp là 0,18 mV, mình gọi là 0V rồi đấy. Rồi ta cùng quay lại, tức là cái này mất hết rồi nha. Mất hết rồi nha, mất hết nguồn dương rồi nha, cả cảm biến này cũng mất luôn này. Lúc nãy mình bảo ấy, I49/6 nha. Đây đúng lối đây không, lối này. Left pitch hot cam sáp solenoid nha. Đâu nắn mạch bên 2 bên tay trái đúng chưa? Rồi intake cũng vậy, hai con cảm biến vị trí cũng vậy nhá. Rồi đứt cầu chì rồi đấy, mình phân tích như vậy cho các bạn hiểu thôi. Rút đứt con cầu chì này, mình quay lại sơ đồ nhá. Đây cầu chì 104 này này, cái hang này B4/6 B6/6 nha, B6 B6/6 nha.
Cam biến vị trí của cam xả này và vị trí của cam nạp nha, chung với nguồn này, yeah. 104 này, đây đây thứ 4/6 này, dây thứ hai này, đây V6/6. Rồi mình giải thích thêm với các bạn này, mình đảo bô bin từ 1 sang 2 này, quay lại đây 1 sang 2 3 4 5 6 6 sang 7 thì nó chết máy hẳn luôn, đúng không? Tức là ấy, một trong các cái bô bin ấy 2 3 5 8 có một bô bin bị hỏng làm nó chập và đứt cầu chì. Khi mình đảo bô bin sang thì nó làm đứt tiếp cái cầu chì này luôn này, F102 này. Đây mình chỉ sơ đồ các bạn luôn nhá, quay lại sơ đồ mạch điện này. Năm 6 đúng không? Đây nguồn đây Z738 Z1 nha, Z738 Z1 đứt con cầu chì F102 chưa, dẫn đến là không có lửa cấp tới bô bin cho nên là không đánh lửa được nha. Nên khi mình đảo như vậy thì cả 8 cái bô bin do hai con cầu chì này cấp điện này không có điện này, dẫn đến là đề quay nhưng mà máy không nổ nha. Rồi bây giờ quay lại xác định xem bô bin 2 3 5 8 2 này 3 này 5 này 8 thì cái bô pin nào hỏng làm ảnh hưởng, làm đứt cầu chì nha, thì cũng khá đơn giản và nhanh thôi. Mình cắm con cầu chì vào, sau đó mình lắp bô bin 1 này 4 này 6 7 vào. Đây là 4 cái bô bin bình thường nha, mình lắp vào nha. Sau đó cắm hai con cầu chì này vào này, thay hai con cầu chì này đi này. Cầu chì mới là tại vì nó đứt rồi mà. Sau đó mình cắm từng bô bin lần lượt vào 2 3 5 8. Mình cắm con số 1 và số 2, số 2 và số 3 nha, cầu chì không có vấn đề gì. Cắm đến con số 5, cầu chì đứt, rút bô bin ra, rút chắc bô bin này, thay với con cầu chì mới. Tại vì máy số 8 mình không biết có vấn đề gì không mà. Rồi thay cầu chì mới, cắm số 8 vào, không vấn đề gì. Mình kết luận là bô bin số 5 hỏng nha, bô bin số 5 hỏng. S. Sau khi xác định được cái bô bin số 5 hỏng thì mình
viết vào lệnh ấy là báo giá bô bin số 5, sau đó tư vấn dịch vụ sẽ báo giá cho khách hàng rồi đặt hàng thôi. Đây chưa đặt hàng nhá. Ngày đây, cái năm sản xuất đây nha. Mình chụp lại. Đây, sau khi mình thay bô bin nhá. Đấy. Quên để mình nói lại các bạn. Vào engine output này, for counter là để mình xem bỏ lửa nhá, giống như mid file của một số máy chẩn đoán khác ấy. Như máy đa năng như là Autel hoặc là scan ấy. Rồi cái mẹt của mình là for counter này. Ở đây không có máy nào bị bỏ nha. Rồi xong. Kết luận ở đây nhé. Do máy số 5 bị hỏng làm đứt cầu chì số F104, làm dẫn đến các máy 2, 3, 5, 8 bỏ máy, rung giật ì nha. Khi mình đảo bô bin từ 1 sang 2 này, 3 sang 4, 5 sang 6, 7 sang 8 thì động cơ nhấn khởi động, máy để quay mà động cơ không nổ nhá, động cơ không nổ. Do cái bô bin số 5 bị hỏng này, làm đứt con cầu chì này tiếp này, đứt con cầu chì 102 này, dẫn đến là 8 cái máy này không có lửa nha, không có điện dương gấp tới, dẫn đến không nổ máy. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video nhé. Có điều gì thắc mắc thì các bạn comment ở dưới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn nha.